cùng điểm lại những khoảnh khắc ngọt ngào của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong trong hậu trường. Tôn Ngộ Không Ba có những cặp đôi bước vào đời nhau một cách vô tình, nhưng cũng có những cặp đôi dường như được số phận sắp đặt để rồi cùng nhau viết nên một câu chuyện tình yêu mà đến nay vẫn khiến bao người hâm mộ nhớ mãi. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính là một trong số đó. Nhắc đến hành trình của họ, người ta không thể bỏ qua bộ phim Tôn Ngộ Không Ba. Tác phẩm đã trở thành một dấu mốc đặc biệt, không chỉ trong sự nghiệp mà còn trong chuyện tình cảm giữa hai người. Trong những thước phim được ghi lại phía sau máy quay, khán giả dễ dàng nhận ra một điều: mỗi khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện, ánh mắt Phùng Thiệu Phong dường như sáng rực lên. Dù là lúc tập thoại, lúc nghỉ giải lao hay khi chỉnh lại trang phục, anh luôn theo dõi từng cử chỉ của cô bằng một sự chăm chú đặc biệt. Có lần, trong lúc ekip đang chuẩn bị đạo cụ, Triệu Lệ Dĩnh bối rối vì bộ váy dài vướng vào chân. Ngay lập tức, Phùng Thiệu Phong tiến lại gần, khẽ cúi người, chỉnh lại cho cô mà không cần ai nhắc nhở. Khoảnh khắc ấy, nụ cười nhẹ nhàng của anh khiến các nhân viên quay phim cũng phải bật cười. Thậm chí có người đã trêu, đây mới là cảnh ngọt ngào thật sự, còn hơn cả trong kịch bản. Trong phim, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có không ít cảnh tình cảm, nhưng điều khiến fan nhớ nhất lại là những lần họ diễn thử, khi chưa chính thức ghi hình. Hậu trường ghi lại cảnh hai người tập một phân đoạn ôm nhau. Ban đầu, cả hai có chút ngượng ngùng, Triệu Lệ Dĩnh cười khúc khích, còn Phùng Thiệu Phong thì gãi đầu liên tục. Nhưng chỉ sau vài phút, bầu không khí dần trở nên tự nhiên. Anh khẽ vòng tay ôm cô, còn cô thì nhẹ nhàng dựa vào vai anh. Sự ăn ý đến từ ánh mắt, nụ cười và cả hơi thở, khiến ekip không khỏi bất ngờ. Họ như thể đã thật sự là một cặp đôi. Điều đặc biệt là ngay cả khi máy quay tắt, họ vẫn giữ được sự gần gũi ấy. Dường như ranh giới giữa phim và đời đã bị xóa nhòa. Triệu Lệ Dĩnh vốn nổi tiếng là người vui tính, còn Phùng Thiệu Phong lại là mẫu đàn ông biết chiều chuộng người khác. Chính vì thế, hậu trường Tôn Ngộ Không Ba không thiếu những trò nghịch ngợm dễ thương. Có lần, khi đang hóa trang với lớp áo giáp nặng nề, Phùng Thiệu Phong bất ngờ giả vờ ra dáng Tôn Ngộ Không để chọc cười bạn diễn. Triệu Lệ Dĩnh lúc đó bật cười đến nỗi không thể tiếp tục thoại. Cô liên tục xua tay, đừng làm em cười nữa, em không tập trung nổi. Nhưng ánh mắt lấp lánh niềm vui của cô lại khiến cảnh quay sau đó càng thêm ngọt ngào. Một khoảnh khắc khác, khi trời nắng gắt, Triệu Lệ Dĩnh che ô nhỏ, còn Phùng Thiệu Phong thì nghiêng người để chắn nắng cho cô. Anh vừa làm vừa nói, em đứng gần đây, nắng sẽ không chiếu vào. Lời nói giản dị nhưng lại khiến các fan sau này, khi nhìn lại đoạn clip, phải thốt lên. Đây chính là khoảnh khắc khiến người ta tin vào tình yêu, không chỉ gắn bó trên phim trường. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong còn thường xuyên dành thời gian đọc kịch bản cùng nhau. Nhiều nhân viên tiết lộ, có đêm họ ngồi ở góc phòng, vừa nhâm nhi trà nóng, vừa cùng nhau bàn luận về nhân vật. Triệu Lệ Dĩnh thường nghiêm túc phân tích từng chi tiết tâm lý, trong khi Phùng Thiệu Phong lắng nghe chăm chú, thỉnh thoảng gật đầu hoặc mỉm cười. Hình ảnh hai người ngồi kề bên, ánh đèn vàng dịu chiếu xuống đã trở thành một trong những kỷ niệm đẹp nhất trong lòng ekip. Có người còn nói, lúc ấy, họ chẳng khác gì một đôi vợ chồng trẻ đang bàn bạc về công việc chung. Điều khiến fan đứng ngồi không yên chính là sự tự nhiên trong từng cảnh tình cảm. Nhiều người nhận xét rằng, ánh mắt mà Phùng Thiệu Phong nhìn Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là ánh mắt của nhân vật trong phim, mà còn ẩn chứa sự dịu dàng của chính anh ngoài đời. Cũng từ đó, không ít tin đồn, phim giả tình thật bắt đầu lan truyền. Hậu trường đầy ắp những khoảnh khắc nắm tay, chỉnh tóc hoặc chỉ đơn giản là ngồi cạnh nhau im lặng nhưng vẫn đủ khiến trái tim khán giả rung động. Khi bộ phim hoàn thành, ekip và khán giả đều có chung một cảm nhận, sự ăn ý của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong là điều hiếm thấy. Họ không chỉ diễn xuất ăn khớp, mà còn mang đến một thứ năng lượng tích cực, lan tỏa sự ngọt ngào cho cả đoàn phim. Chính những tháng ngày cùng nhau trong Tôn Ngộ Không Ba đã trở thành chất xúc tác để từ bạn diễn họ tiến gần hơn đến vai trò bạn đời. Và khi nhìn lại, người ta mới hiểu rằng, đôi khi, một bộ phim không chỉ tạo ra nhân vật mà còn tạo ra cả tình yêu. Bên cạnh những phút giây ngọt ngào trên phim trường, mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong còn được khắc họa rõ ràng qua từng chi tiết nhỏ trong cuộc sống thường nhật tại thời điểm quay Tôn Ngộ Không Ba. Không ít lần, cánh săn ảnh đã bắt gặp cảnh cả hai cùng nhau rời đoàn phim, cùng nhau về khách sạn hoặc quán ăn nhỏ gần trường quay. Điều đáng chú ý là, thay vì lựa chọn những nhà hàng sang trọng, hai người thường chọn những quán ăn giản dị, nơi họ có thể vừa ăn vừa thoải mái trò chuyện như những đôi tình nhân bình thường. Trong những cuộc trò chuyện ấy, theo lời kể của nhiều người trong đoàn, Triệu Lệ Dĩnh thường là người khơi gợi câu chuyện bằng sự hóm hình, còn Phùng Thiệu Phong lại thích lắng nghe, thỉnh thoảng đáp lại bằng những câu trêu đùa. Chính sự bổ sung ấy khiến cho cả hai như hai mảnh ghép hoàn hảo, một người giàu năng lượng, một người bình lặng,
nhưng khi ở bên nhau lại tạo nên một bức tranh cân bằng, ngọt ngào. Một điểm thú vị nữa chính là sự quan tâm âm thầm của Phùng Thiệu Phong. Trước ống kính, anh không hay thể hiện quá nhiều tình cảm, nhưng khi mọi người không chú ý, anh thường lặng lẽ chỉnh áo khoác cho Lệ Dĩnh, che chắn cho cô mỗi khi trời trở lạnh, hay nhường ghế ngồi thoải mái nhất cho cô ở hậu trường. Những hành động nhỏ bé ấy tuy không ồn ào nhưng lại chứa đựng sự dịu dàng sâu lắng mà chỉ những người thực sự có tình cảm mới thể hiện. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh lại mang đến sự tươi mới cho Phùng Thiệu Phong. Cô hay cười, và nụ cười của cô như ánh sáng lan tỏa khiến cả trường quay trở nên rộn ràng. Người trong đoàn thường nói, khi Lệ Dĩnh cười, Thiệu Phong cũng không kiềm được mà cười theo. Chính sự đồng điệu ấy khiến họ trở thành tâm điểm chú ý, dẫu cho cả hai khi đó đều chưa chính thức thừa nhận mối quan hệ. Những ngày quay phim gian khổ dường như cũng trở nên nhẹ nhàng hơn nhờ có sự đồng hành của cả hai. Khi Triệu Lệ Dĩnh gặp cảnh quay khó, Phùng Thiệu Phong sẵn sàng ở lại cùng cô tập luyện, thậm chí đứng ngoài máy quay để tiếp sức tinh thần cho cô. Ngược lại, khi anh đối diện những phân đoạn dài, Lệ Dĩnh cũng luôn ở gần đó, chăm chú theo dõi, thỉnh thoảng vỗ tay cổ vũ mỗi khi anh hoàn thành cảnh quay. Tất cả những chi tiết nhỏ ấy chính là minh chứng cho sự gắn bó vượt xa khỏi phạm vi công việc. Một lần khác, khi đoàn phim tổ chức buổi tiệc nhỏ ăn mừng tiến độ, cả hai được xếp ngồi cạnh nhau, dù không có hành động nào quá thân mật, nhưng ánh mắt họ dành cho nhau, nụ cười trao nhau lại khiến không khí như ngập tràn sắc màu tình yêu. Nhiều đồng nghiệp sau này đã thừa nhận rằng, ngay cả khi họ không công khai, chúng tôi đều có thể cảm nhận được sự rung động rõ ràng trong ánh mắt họ. Nhìn lại những khoảnh khắc ấy, công chúng càng hiểu vì sao tin đồn tình cảm của cả hai thời điểm đó lại bùng nổ mạnh mẽ đến vậy. Bởi lẽ, tình cảm vốn khó giấu, nhất là khi được nuôi dưỡng bằng sự đồng điệu trong tâm hồn và sự quan tâm thầm lặng. Và có lẽ, chính từ những ngày hậu trường đầy ngọt ngào ấy mà câu chuyện tình của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã nảy nở, rồi dẫn đến một cuộc hôn nhân khiến bao người hâm mộ xúc động và chúc phúc. Những khoảnh khắc ngọt ngào từ hậu trường đến đời thật nhắc đến cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong, khán giả hâm mộ thường nhớ ngay đến những ngày họ cùng hợp tác trong dự án điện ảnh Tôn Ngộ không 3, bộ phim với quy mô lớn, dàn dựng hoành tráng và lịch quay dày đặc đã khiến cả ekip rơi vào tình trạng căng thẳng. Thế nhưng, chính trong bối cảnh ấy, người ta lại chứng kiến những khoảnh khắc hết sức đời thường, giản dị nhưng cũng rất ngọt ngào giữa hai ngôi sao hàng đầu. Ở hậu trường, trong khi nhiều diễn viên khác bận rộn với thoại hay chỉnh sửa phục trang, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại thường ngồi gần nhau. Họ trao đổi kịch bản, chia sẻ kinh nghiệm diễn xuất, thậm chí đôi khi chỉ đơn giản là cười đùa về một câu thoại hơi ngô nghê. Không khí ấy khiến những người chứng kiến có cảm giác họ như thể đã quen biết từ lâu, chứ không chỉ đơn thuần là đồng nghiệp hợp tác lần đầu. Một nhân viên trong đoàn từng kể, mỗi khi Lệ Dĩnh tập cảnh khó, Thiệu Phong luôn đứng gần, im lặng quan sát, nếu cô ấy sai nhịp hoặc chưa đạt, anh sẽ nhẹ nhàng góp ý. Còn khi cô ấy hoàn thành, anh sẽ mỉm cười gật đầu đầy tự hào. Chính sự quan tâm tinh tế này đã để lại ấn tượng sâu đậm, khiến không ít người trong đoàn phim tin rằng giữa họ có một mối dây liên kết đặc biệt. Nụ cười chiếc cầu nối của hai tâm hồn. Triệu Lệ Dĩnh vốn nổi tiếng là người phụ nữ mang nụ cười rạng rỡ, đôi mắt trong veo như có thể soi thấu lòng người. Còn Phùng Thiệu Phong, ở ngoài đời thật, lại thường có vẻ trầm lắng, ít nói. Nhưng điều kỳ lạ là, mỗi khi Lệ Dĩnh cười, anh cũng bất giác bật cười theo. Nụ cười ấy, như một chiếc cầu nối, phá vỡ lớp vỏ bọc điềm tĩnh của anh, để lộ một con người dịu dàng và tình cảm hơn rất nhiều. Trong một lần ghi hình cảnh ngoài trời kéo dài đến nửa đêm, thời tiết lạnh buốt, Triệu Lệ Dĩnh co ro trong chiếc áo khoác mỏng. Phùng Thiệu Phong không nói gì, lặng lẽ cởi áo khoác dày của mình đưa cho cô. Lệ Dĩnh lúc đầu từ chối, nhưng anh chỉ mỉm cười và khẽ nói, em mặc đi, anh chịu lạnh quen rồi. Khoảnh khắc đó, dù chỉ là câu chuyện nhỏ nhưng lại khiến nhiều người cảm động. Những bữa ăn giản dị nơi tình cảm nảy nở, một điểm chung khác gắn kết họ chính là sở thích ăn uống giản dị. Không giống nhiều ngôi sao nổi tiếng thường chọn nhà hàng sang trọng, cả hai lại thích ngồi ở những quán nhỏ, nơi có món ăn bình dân như mì, há cảo, lẩu cay. Khi bị bắt gặp, họ chẳng ngại ngần, chỉ cười thân thiện với mọi người xung quanh. Có lẽ, chính sự mộc mạc ấy khiến cho mối quan hệ càng thêm gần gũi, bền chặt. Một lần, khi cả đoàn cùng nhau ăn tối, Phùng Thiệu Phong đã gắp cho Lệ Dĩnh miếng thức ăn cô thích, còn Lệ Dĩnh thì đưa cho anh chiếc khăn giấy lau tay. Những cử chỉ nhỏ ấy, nếu nhìn qua thì tưởng như vô tình, nhưng đối với những người để ý lại chính là bằng chứng rõ ràng cho sự quan tâm sâu sắc. Sự đồng điệu trong diễn xuất trong Tôn Ngộ không 3, hai người có nhiều phân đoạn phải hợp tác chặt chẽ. Từ những cảnh đối thoại căng thẳng cho đến những cảnh đậm chất tình cảm, họ đều phối hợp vô cùng ăn ý. Thậm chí,
có những cảnh quay chỉ cần một ánh mắt, một cử chỉ là đã hiểu đối phương muốn gì, không cần bàn bạc nhiều. Đạo diễn nhiều lần khen ngợi, giữa hai người họ có sự đồng điệu hiếm thấy, hiếm có cặp diễn viên nào có thể làm được. Đằng sau sự ăn ý đó, chính là khoảng thời gian dài cùng nhau luyện tập, cùng nhau trò chuyện để thấu hiểu tính cách, cảm xúc của đối phương. Và càng gần gũi, họ càng dễ dàng nhập vai, đến mức nhiều fan đã bắt đầu đặt câu hỏi liệu có phải phim giả tình thật. Từ tin đồn đến xác nhận, những khoảnh khắc ngọt ngào ấy không chỉ dừng lại trong hậu trường, mà còn theo họ ra ngoài đời. Cánh săn ảnh nhiều lần bắt gặp cả hai cùng đi dạo phố, cùng mua sắm, thậm chí về chung khách sạn sau giờ làm việc. Ban đầu, cả hai đều giữ im lặng, không xác nhận cũng không phủ nhận. Nhưng chính sự im lặng ấy lại càng làm cho công chúng tin rằng tình cảm của họ là có thật. Đến khi thông tin họ đăng ký kết hôn được công bố, hàng triệu người hâm mộ vừa bất ngờ, vừa hạnh phúc. Bởi lẽ, tất cả những khoảnh khắc ngọt ngào từ phim trường Tôn Ngộ Không 3 cho đến ngoài đời đều đã trở thành nền tảng vững chắc cho một cuộc hôn nhân lãng mạn. Ký ức sau kết hôn. Sau khi kết hôn, họ có một thời gian ngắn sống trong hạnh phúc viên mãn. Dù sau này có nhiều biến động, nhưng nhìn lại, những khoảnh khắc năm xưa vẫn luôn in đậm trong tâm trí khán giả. Đó là hình ảnh một Phùng Thiệu Phong dịu dàng, chăm sóc người phụ nữ anh yêu từng chút một, là một Triệu Lệ Dĩnh tươi sáng, mang đến nguồn năng lượng tích cực cho người đàn ông trầm tính ấy. Có thể nói, Tôn Ngộ Không 3 không chỉ là một bộ phim điện ảnh, mà còn là chứng nhân cho một câu chuyện tình đẹp, đầy ngọt ngào. Những kỷ niệm hậu trường, những nụ cười, ánh mắt, cái chạm tay đều trở thành ký ức khó phai, không chỉ đối với hai nhân vật chính, mà còn đối với hàng triệu khán giả yêu mến họ. Khi điểm lại tất cả, người ta càng hiểu rằng, đôi khi tình yêu không cần những lời thề hẹn hoa mỹ, mà bắt đầu từ những điều nhỏ bé, giản dị nhất. Một nụ cười, một cái áo khoác, một bữa ăn bình dân, tất cả đều có thể trở thành khởi nguồn cho một chuyện tình lãng mạn. Và đối với Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong, những khoảnh khắc ngọt ngào ấy mãi mãi là điều đẹp đẽ trong lòng người hâm mộ.